Máy chị quay. Xem quả làm đấy, xem quả làm đi nhận được. Đấy, một cái được này. Đấy. Cái này nó cũng mà có khói nên là mấy cái tiếp cái nào được. Wow! Thế là kết thúc à? Phí trường anh. Trường cho anh. Mấy đứa. Nào, ở đây có lát rồi. Con ở đây, anh. Xong chưa? Xong 3 đứa chưa? Vâng. Còn anh. Ở lại đưa tôi nào. Wow. Bỏ phí đó. Cháy liên tục à? Ôi đã bỏ phí đó. Có 15 phút. Đấy, mặt rồi. Mấy phút rồi anh? Tưởng ai rằng cái đúng rồi. Ai định đấm không được đứng.
cơ là bắn giờ nó bắn đúng 15 phút, gần 15 phút nó đốt cái sạch bắn phát thêm nữa. Đây là phải người trông được gì?